Trong môi trường nuôi trồng thủy sản, có nhiều loại bệnh có thể ảnh hưởng đến sức khỏe và sự phát triển của cá, gây thiệt hại lớn cho người nuôi. Hôm nay Dr. Vet sẽ cùng quý vị đi tìm hiểu 5 bệnh thường gặp trong nuôi cá với nguyên nhân, cách phòng và điều trị. 1. Bệnh trùng mỏ neo. Bệnh trùng mỏ neo là một bệnh phổ biến trong các loài cá nước ngọt. Nguyên nhân do ký sinh trùng mỏ neo gây ra, ký sinh trên cơ thể cá, đặc biệt là cá chấm cỏ, cá mè và cá rô phi. Đây là một loài ký sinh trùng thuộc họ giáp sát, có khả năng bám vào cơ thể cá, gây tổn thương nghiêm trọng cho cá nuôi. Triệu chứng thường xuất hiện các vết loét trên da, mang và vây. Do móc của trùng mỏ neo cắm sâu vào mô cá, ký sinh trùng hút dinh dưỡng từ cá, làm cá mất sức và dễ bị nhiễm các bệnh thứ cấp khác. Đôi khi trùng mỏ neo có thể thấy bằng mắt thường. Chúng có thể xuất hiện như các sợi trắng dài, giống như các mảnh chỉ thò ra từ cơ thể cá. Cá bị nhiễm bệnh có thể giảm hoặc ngừng ăn. Cách phòng và điều trị. Trị bệnh bằng cách sử dụng các loại thuốc diệt ký sinh trùng, duy trì chất lượng nước tốt và đảm bảo hệ thống lọc hoạt động hiệu quả để giảm thiểu môi trường sinh trưởng của trùng mỏ neo. Khử trùng bể và dụng cụ nuôi cá thường xuyên, bổ sung dinh dưỡng đầy đủ các loại khoáng chất, vitamin cho cá. Bệnh trùng mỏ neo nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời có thể gây tử vong cao ở cá và lây lan trong bể nuôi. Do đó cần chú trọng vào việc phòng ngừa và quản lý môi trường nuôi sạch sẽ để giảm thiểu nguy cơ nhiễm bệnh. 2. Bệnh nấm thủy mi. Bệnh nấm thủy mi thường xuất hiện ở cá và trứng cá, có thể gây ra các tổn thương nghiêm trọng nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời. Nguyên nhân gây bệnh. Bệnh nấm thủy mi thường phát triển mạnh trong các điều kiện nước bị ô nhiễm, có nhiều chất hữu cơ và ít thay nước. Cá bị thương, các vết thương hoặc tổn thương trên da, mang và vây cá tạo điều kiện cho nấm xâm nhập. Cá suy giảm sức đề kháng, cá bị stress, thiếu dinh dưỡng hoặc yếu do các bệnh khác cũng dễ bị nhiễm nấm hơn. Triệu chứng của bệnh: xuất hiện các mảng nấm trắng hoặc xám giống như bông gòn trên da, vây, mang hoặc quanh mắt của cá. Đây là dấu hiệu đặc trưng nhất của bệnh nấm thủy mi. Vết thương loét trên da cá, nấm thường bám vào các vết thương hở hoặc các vùng da bị tổn thương. Cá bỏ ăn, bơi lờ đờ và có thể tách ra khỏi đàn do nấm gây ra cảm giác khó chịu. Trứng cá bị nấm. Trứng cá có thể bị nấm thủy mi tấn công, khiến trứng chuyển sang màu trắng đục và không nở. Cách phòng và điều trị. Duy trì chất lượng nước tốt, cần kiểm soát chất lượng nước và thay nước định kỳ. Khi phát hiện cá có dấu hiệu bị thương, cần điều trị ngay lập tức để tránh nấm tấn công vào các vùng da bị tổn thương. Một chế độ dinh dưỡng hợp lý giúp cá tăng cường hệ miễn dịch và sức đề kháng, hạn chế nguy cơ nhiễm bệnh. Sử dụng các loại thuốc chống nấm. Bệnh nấm thủy mi là một vấn đề phổ biến và dễ lây lan trong nuôi trồng thủy sản. Việc phòng ngừa và phát hiện sớm bệnh nấm là rất quan trọng để tránh thiệt hại lớn. Hãy luôn duy trì môi trường sống tốt cho cá và theo dõi sức khỏe cá thường xuyên để phát hiện và điều trị kịp thời. 3. Bệnh đốm trắng, trùng quả dưa. Nguyên nhân gây bệnh: ký sinh trùng là thủ phạm chính. Đây là một loại sinh vật đơn bào có khả năng tấn công và ký sinh trên da, mang và vây của cá. Bệnh thường bùng phát khi môi trường nước không tốt, cá bị stress hoặc thay đổi nhiệt độ đột ngột. Triệu chứng của bệnh: xuất hiện các đốm trắng nhỏ từ 0,5 đến 1 mm trên da, mang và vây cá. Các đốm trắng này có kích thước như hạt cát. Cá bơi lờ đờ thường nổi lên mặt nước hoặc tụ lại gần các khu vực có oxy cao hoặc là máy sục khí. Cá mất cảm giác thèm ăn và có thể suy yếu nhanh chóng nếu không được điều trị. Thở gấp do ký sinh trùng làm tổn thương cơ quan hô hấp. Cách phòng và điều trị. Tăng nhiệt độ nước. Thông thường tăng nhiệt độ nước lên khoảng 28 đến 30 độ C trong vài ngày. Thay nước thường xuyên và duy trì chất lượng nước tốt. Không thả quá nhiều cá trong một bể và cung cấp đủ không gian môi trường sạch. Kiểm soát môi trường sống, tránh căng thẳng cho cá. Bệnh đốm trắng do trùng quả dưa nếu không được điều trị kịp thời có thể gây tử vong cho cá trong thời gian ngắn. Vì vậy, cần phát hiện và xử lý nhanh chóng khi thấy triệu chứng ban đầu. 4. Bệnh u nang đường ruột. Bệnh u nang đường ruột là một dạng bệnh liên quan đến hệ tiêu hóa. Trong đó cá bị phát triển các u nang hoặc túi chứa dịch trong thành ruột. Nguyên nhân gây bệnh: chế độ ăn uống không phù hợp. Một trong những nguyên nhân chính gây ra bệnh u nang đường ruột là chế độ dinh dưỡng không cân đối, đặc biệt khi cá bị cho ăn quá nhiều thức ăn khô hoặc thức ăn không tiêu hóa tốt. Chất lượng thức ăn kém. Thức ăn có chứa quá nhiều chất xơ không hòa tan hoặc các thành phần khó tiêu hóa có thể gây ra tắc nghẽn và hình thành u nang trong đường ruột cá. Nhiễm khuẩn hoặc ký sinh trùng. Một số cá thể có thể dễ bị mắc bệnh này do yếu tố di truyền hoặc sức đề kháng kém của hệ tiêu hóa. Triệu chứng của bệnh: sưng bụng. Cá bị u nang đường ruột thường có bụng phình to, táo bón hoặc tiêu hóa kém. Cá có thể gặp khó khăn trong việc tiêu hóa thức ăn, có biểu hiện táo bón, không bài tiết hoặc phân bất thường, giảm cảm giác thèm ăn. Cá bơi lờ đờ, biến dạng cơ thể. Nếu bệnh kéo dài, cá có thể bị biến dạng cơ thể và kích thước u nang có thể làm biến đổi hình dạng tổng thể của cá. Cách phòng và điều trị. Cung cấp thức ăn giàu dinh dưỡng và dễ tiêu hóa, tránh cho cá ăn quá nhiều thức ăn khô hoặc thức ăn có hàm lượng chất xơ không hòa tan cao. Sử dụng thức ăn chất lượng và tránh sử dụng thức ăn kém chất lượng hoặc đã hết hạn. Quản lý môi trường nước tốt, tránh căng thẳng cho cá. Theo dõi sức khỏe cá định kỳ. Sử dụng thuốc điều trị viêm đường ruột. Nếu u nang do nhiễm khuẩn hoặc ký sinh trùng có thể sử dụng các loại thuốc kháng sinh theo chỉ định của bác sĩ thú y để giảm viêm nhiễm và tiêu diệt các mầm bệnh. Bệnh u nang đường ruột ở cá tuy không phổ biến nhưng có thể gây ra những tác động nghiêm trọng nếu không được điều trị kịp thời.
Việc quản lý chế độ dinh dưỡng, môi trường sống và theo dõi sức khỏe cá định kỳ là rất quan trọng để phòng ngừa và phát hiện sớm bệnh. 5. Bệnh nấm mang. Bệnh nấm mang là một bệnh nghiêm trọng ở cá. Bệnh này ảnh hưởng trực tiếp đến mang cá, gây hoại tử mô mang, làm giảm khả năng hô hấp và dẫn đến tử vong nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời. Nguyên nhân gây bệnh thường xuất hiện trong điều kiện môi trường nước có chất lượng nước kém, ô nhiễm, chứa nhiều chất hữu cơ và thiếu oxy. Nấm này phát triển mạnh khi nhiệt độ nước cao, đặc biệt là vào mùa hè, hoặc trong các bể nuôi có mật độ cá cao, nước không được thay thường xuyên. Triệu chứng của bệnh: hoại tử mô mang, mang cá bị tổn thương, chuyển màu nâu, đỏ hoặc đen. Cá gặp khó khăn trong việc trao đổi khí, biểu hiện qua việc cá thở nhanh, há miệng và bơi lên mặt nước để tìm oxy. Cách phòng và điều trị: luôn duy trì môi trường nước sạch, giàu oxy và có pH ổn định, giảm mật độ nuôi. Nuôi cá với mật độ hợp lý sẽ giúp giảm stress cho cá và ngăn chặn sự lây lan của bệnh. Bệnh nấm mang là một căn bệnh nguy hiểm cho cá, nhất là trong điều kiện nuôi trồng mật độ cao. Việc quản lý chất lượng nước và phát hiện sớm các triệu chứng của bệnh là rất quan trọng. Vừa rồi Dr. Vet đã giới thiệu với quý vị 5 bệnh thường gặp trong nuôi cá. Cảm ơn quý vị và bà con đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.